Cô bán quán bột chiên cũng trên mười mấy năm rồi. Tới đây ăn là chỉ ăn cái sạch sẽ. Nghề buôn bán này đối với cô là người khuyết tật thì nó rất cực, nhưng mà tại vì cô nghĩ mình còn khách hàng thương yêu thì cô ráng cố gắng cô bán. Cô tên là cô Nguyễn Thị Mỹ Lộc, cô 59 tuổi, cô đang bán cái quán bột chiên cũng trên mười mấy năm rồi. Nguyên vật liệu cô Lộc mua cái hàng có nguồn gốc rõ ràng để mình làm. Cho nên mình làm chủ yếu là mình để mình lấy những cái lượng khách nào mà người ta cần ăn sạch, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm thì người ta đến với mình. Thì đó là cái hướng đi riêng của cô Lộc khi mà cô Lộc bán cái xe bột chiên tại nhà. Hồi đó cô với con gái cô đi ăn hết mấy cái quán bột chiên nào ở trong khu vực Bình Thạnh. Cô ăn coi là trong đó là cái nước tương nó nấu màu sao, rồi cách chiên bột. Tự động cô đi lấy đồ, cô lên về cô tự làm hết. Cô đi bán là cô đi xuống xa lắm, đến 17, 18 cây để cô xuống ở đây cô bán. Cô với cô Mai á, sống từ trong trường cô Nhi mấy chục năm, ra ngoài đây là ở tiếp chung với nhau nữa mấy chục năm nữa. Tuy rằng là hai người không phải là ruột thịt, nó gần gũi với nhau, vì biết mình coi như là chị em thôi. Cô Lộc có buôn bán ở đây, cô cũng giúp cổ thì cũng giúp cô. Ở đây thì giúp cổ lặt rau hay rửa rau hay là bào đu đủ, rồi chiều tối xong rồi rửa chén. Chứ một mình cổ thì cổ làm cũng được đi, nhưng mà nó mất sức. Bột chiên mà mình có thêm cái đồ chua này vô ăn nó không có ngán, thì cô mới bày ra cái trò này nè. Cô đi ăn mày về tìm cái nó có mấy cái món đu đủ ta làm đồ chua, mà ăn cái đồ chua nó làm không có tới. Cô áp dụng vô, cô làm cái này nè. Cô phải có một cái cách làm riêng thì cô mới có giữ được cái khách của cô. Mỗi chú lên cơ tay luôn được đó. Bắp tay của cô thiếu điều muốn giống như tập cưỡng tạ đó, thấy chưa mạnh không? Cái đồ chua này á là thật sự ra là con đi ăn hết cái làng bột chiên nào không có ai làm đồ chua giống của cô. Hồi đó là ở chung, sau này cổ mới có cái nhà riêng. Cổ ở đây cũng quen rồi, cho nên giờ cổ cũng muốn về đây để buôn bán, để gần với những người cùng khuyết tật với nhau. Ban đầu á, cô Lộc làm cho bên cái công ty dành cho những người khuyết tật. Cái công việc là sơn mài mỹ nghệ, nhưng mà vì cái đồng lương nó không có đủ sống. Lúc đó cô Lộc còn phải nuôi con cô Lộc đi học nữa, thì bạn cô Lộc mới chỉ cho cô Lộc ra bán món bột chiên. Bắt đầu là cô vay vốn mượn tiền của master của cô 7 triệu. Cô ra cô sắm hết cái đồ từ cái xe này lâu lắm rồi đó con. Cái món bột chiên này nó rất là lâu, nó không phải như những món khác là có thể là con múc ra sẵn để đưa cho khách. Còn cái này là mình phải chuẩn bị đâu đó tư thế rõ ràng, cho nên cô Lộc lúc nào cô Lộc cũng phải làm việc. Thường cái bột chiên mà ở bên ngoài á, của mấy cái quán kia á, là nếu mà đa phần đó là người ta trộn nước màu để cho cái bột nó vàng vàng rồi cái bắt đầu cái người ta chiên. Nhưng mà chiên như vậy á thì cái miếng bột á nhìn vàng như vậy thôi chứ mà nó không có giòn. Còn ở đây á là khách của cô là đa phần nó ăn giòn, cho nên cô chiên từ trắng nè mà cô chiên cho đến lúc mà nó giòn luôn á, nó vàng luôn, nó giòn luôn á. Nhưng mà mình làm mình bán là mình bán vì khách. Ví dụ khách nó muốn ăn giòn thì mình chiên cái kiểu này thì nó sẽ giòn hơn. Cô nhiều khi cô phải công nhận là ở cô là cô bán bột chiên á, là cái người mà bán topping nhiều nhất trong cái làng bột chiên. Tới đây ăn là chỉ ăn cái sạch sẽ là cái ban đầu trước, chứ còn cái khẩu vị thì cô Lộc không dám tuyên bố với lại mọi người rằng là cái quán bột chiên của cô Lộc là ngon nhất. Có, cô Lộc không nói vậy, nhưng mà cái khẩu vị thì tùy theo mỗi người, người ta có cảm nhận ngon hay không là do người ta.
Anh ủng hộ cô cũng lâu rồi, cũng mười mấy năm từ hồi cô ra xe là anh ủng hộ rồi. Mình ăn ở đây là cũng xuất phát là từ tấm lòng của cô trong quá trình mà cô chế biến thức ăn, tức là đồ tự tay cô làm, tự tay cô đi chợ. Cô ăn ở đây là cô ăn cũng như là trên 10 năm. Ăn quán cô Lộc thì cô thấy vừa ý, làm vừa sạch sẽ, rồi bán lại giá mềm. Ơi, trời ơi, chào. Hôm nay, trời ơi, hôm nay dắt bạn tới ăn ha. Em hay lui tới cô lắm. Cái cách mà cô tạo không khí cho em, ý là em cảm thấy là gắn kết với cô hơn điều đó. Còn ấy là mở vớt luôn rồi, nói đi. Hồi nhỏ xíu á, là cô là người dân của Bình Thuận. Cô được vô vào Sài Gòn này á, là nuôi vô theo cái diện cô nhi người khuyết tật. Cái chỗ mà 215 Võ Thị Sáu quận 3 là cái nơi mà nuôi dưỡng các trẻ em người khuyết tật. Thì cô được đưa vào đó để sống. Thì trong đó có cô Mai là người ở chung với cô là thế hệ đàn chị. Đến năm 90 thì tụi cô được Mercer mới mua cái căn nhà này để cho những người khuyết tật như tụi cô được ra đây ở để mình hòa nhập với xã hội, để mình sống rồi mình làm việc, để giống như để mình có là người có ích cho xã hội. Cô cũng là thuộc người trẻ cô nhi từ hồi nhỏ. Khi lớn lên á, mình có con thì mình lại là thuộc cái diện một mình nuôi con. Cái động lực mà gọi là cô mạnh nhất là vì chính mình mất mát cha mẹ cho nên mình bù lại, mình thương con mình. Mình không mạnh mẽ thì cũng chẳng ai giúp được mình hết trơn á. Cho nên á, đứng trong một cái hoàn cảnh như cô Lộc thì bắt buộc cô Lộc phải ráng cố gắng mà cô Lộc đứng lên thôi. Hồi đó con biết lúc con của cô còn nhỏ, nó cho nó vô cái trường học miễn phí á. Có người ta kêu rằng là con cô học miễn phí thì không có được lên cái cầu tuột đó chơi. Cầu tuột đó để dành cho những bé mà có đóng tiền mới được chơi thôi. Mình cảm thấy mình làm mẹ mà mình cảm thấy mình tuổi cho con mình. Chính vì thế đó mình làm bằng mọi cách, làm như thế nào đó mình phải làm, mình có đồng tiền để mình cho con mình nó đi học đường chánh như một người bình thường. Xin miễn giảm rồi người ta sẽ nhìn con vào cái ánh mắt khác, mình sợ bạn bè nó sẽ coi thường á. Cho nên cô sẽ cố gắng bằng mọi cách để lo cho con mình bằng với con người ta. Cái nghề buôn bán này đối với cô là người khuyết tật thì nó rất cực nhiều lắm. Nhưng mà bây giờ mình đã chọn nó thì mình cũng phải ráng cố gắng là mình sống với nó. Thì nhờ cái chịu khó và chịu cực của nó thì cô mới có được cái ngày hôm nay. Sau con của cô là đến cái xe bột chiên này á, là người mà gọi là cô trân trọng, cô giữ nó nhất. Alo, mày nghe nè. Mới bán được không? Sau một cái quỹ thời gian dài đến bây giờ, con cái cô nó trưởng thành rồi, nó có gia đình rồi, cô có cháu ngoại rồi, công việc nó cũng tạm rồi, cô đã cảm thấy nó mãn nguyện lắm rồi. Bây giờ sức khỏe của cô nó cũng đi xuống lắm. Nhưng mà tại vì cô nghĩ thứ nhất là cô vẫn còn thương khách hàng. Thì cô muốn rằng là mình còn khách hàng, còn thương yêu còn đến với mình trân trọng khách hàng của mình. Thì cô ráng cố gắng cô bán. Với lại cô đứng cô bán như vậy đó là còn bán để cô có kiếm được thêm cái thu nhập của cô, tự lo cho bản thân của cô, để mình không phải là gánh nặng của con mình nữa. Đến tuổi này tuổi 60 rồi nhưng cô vẫn còn làm được, cô vẫn sống được, vẫn kiếm ra được cái sự thu nhập với một người khuyết tật như cô. Đó là một cái quá hay rồi.